Xin chào mọi người. Đây có lẽ là lần đầu tiên mình ấn nút quay video mà giọng mình nó lại đang run run như thế này. Và mình biết trước là hôm nay mình có thể là sẽ không kiểm soát được tâm trạng của mình. Vậy nên là mình đã đuổi Đức đi ra ngoài rồi, để không bị cái cảnh đang quay xong tự nhiên lại xông vào hỏi bị làm sao đấy. Ngày hôm nay thì Trang lại muốn chính thức được chia sẻ một cái mốc quan trọng nữa trong cuộc sống của mình với mọi người. Và đấy chính là sự ra đời của Ophelia, hãng mỹ phẩm của Trang. Đây không phải là một sự kết hợp giữa Trang và bất cứ một hãng mỹ phẩm nào khác, mà đây chính thức là một đứa con tinh thần của mình, một sản phẩm của mình, một cái nơi mà mình có thể dồn mọi tâm huyết vào về design của son, về chất son, về màu son. Tất cả mọi thứ liên quan đến sản phẩm sẽ do Trang chịu trách nhiệm. Để mà giữ được cái bí mật này khỏi mọi người là một cái việc rất khó, và mình đã cố gắng giấu trong suốt cả năm vừa qua. Luôn cố gắng bịt cái mồm lại để không bị hớ ra một lúc nào. Và đến ngày hôm nay thì mình đã có thể được bày tỏ. Vậy nên là bây giờ người của mình nó đang rất là phấn khích. Mọi người có thể đọc là Ophelia hoặc là Ophelia, thì có hai cách đọc đó, mọi người thích đọc thế nào cũng được hết. Hoàn cảnh ra đời của Ophelia thì cũng rất là buồn cười. Đấy là vào một ngày rất là bình thường như mọi ngày khác, thì ngày hôm đấy mình và một người em phụ trách design, thiết kế cái sản phẩm lần này thì mới ngồi lại với nhau và không ưng cái tên đầu tiên mà mình chọn cho lắm. Thế nên là hai chị em cũng ngồi nghĩ ngợi rồi tìm đủ mọi nơi, và cuối cùng thì tìm thấy cái tên Ophelia. Và ngay khi Minh, cái bạn design đấy, nói cái tên đấy cho Trang thì kiểu mình click ngay, thích ngay lập tức. Và mình cũng muốn tìm hiểu thêm xem là liệu cái tên Ophelia nó còn mang một cái ý nghĩa nào sâu xa hơn không. Thì Ophelia còn có nghĩa là giúp đỡ. Và ngay khi biết được cái ý nghĩa thật sự đằng sau cái tên đấy nữa thì mình quyết định chọn Ophelia luôn. Ophelia còn là tên một nhân vật nữ trong truyện của Shakespeare và cũng là một cái tên rất là tiêu biểu, nhưng mà về những năm trước ở châu Âu. Và khi nghe cái tên đấy thì mình thấy một cái cảm giác rất là nữ tính, rất là kiểu công chúa. Không kiểu công chúa bánh bèo quá, nhưng mà nghe rất là muốn yêu. Và mình thì lại luôn tin vào trực giác của mình. Khi mà mình cảm thấy thích một cái gì đấy ngay là mình chắc chắn được rằng nó sẽ gắn bó với mình rất là lâu dài. Và mình tin ở cái trực giác đấy. Vì thế nên là ngay trong khoảng 5-10 phút tìm hiểu mọi thứ thôi, mình đã quyết định chọn cái tên Ophelia đấy. Và sản phẩm đầu tiên của Ophelia, chắc mọi người cũng đoán được hết ra rồi, đấy chính là son. Và chính xác cụ thể hơn thì là son thỏi. Tên của bộ sưu tập này là Nightfall, tức là hoàng hôn. Và Trang cũng lấy cảm hứng của cái tên này trong một cái bối cảnh cũng rất là bình thường. Khi mà mình chuyển sang Cali hồi tháng 5 thì mình có để ý một cái điều rất đặc biệt. Đấy là cái bầu trời hoàng hôn ở Cali rất là khác với những cái nơi khác mình đã từng thấy. Không phải là màu vàng, không phải vàng cam, mà nó lại là một cái màu hồng, xanh, tím. Thì đây mình sẽ đính kèm vài ảnh mình tìm thấy ở trên mạng cho mọi người xem, không phải là ảnh mình chụp đâu. Mình cũng mất một thời gian khá lâu để quyết xem là mình muốn cái vỏ ngoài của son sẽ như thế nào. Nhưng mà càng cố nghĩ thì càng khó ra. Và cái cảm hứng thì nó đến rất là bất chợt thôi. Và ngay khi nhìn thấy cái màu đấy thì Minh đã giúp mình biến cái gọi là cái ý tưởng đấy thành hiện thực. Và đây chính là sản phẩm cuối cùng. Trên thân son thì mọi người sẽ nhìn thấy logo Ophelia ở đây, và cái tên bộ sưu tập Nightfall thì ở ngay bên dưới. Tổng thể cây son thì nó sẽ là một cái kiểu lan màu hơi ma mị một chút xíu. Hôm nay phải sơn móng cùng màu này. Bộ sưu tập lần này thì có tổng cộng 7 màu son tất cả. Và vì sao là 7 thì những bạn nào đã theo dõi Trang cũng biết là Trang thích số 7 đến nhường nào rồi. Vì thế số 7 là có lý do của nó. Quen chưa? Giới thiệu với mọi người vỏ giấy của son. Thì trên vỏ giấy cũng sẽ có cái kiểu lan màu của son từ hồng sang xanh, tím than. Sau đấy một mặt thì các thông tin khác về thành phần. Rồi tiếp theo một mặt này là có logo Ophelia, tên bộ sưu tập nổi, Sở rất là thích. Và một mặt rất quan trọng mà mình không thể không nhắc tới, đấy là một dòng chữ và in ngược. Vì sao lại in ngược? Đây không phải là lỗi sản xuất đâu, mà là chủ ý của Trang đấy. Để đọc được dòng chữ này thì bạn sẽ cần phải để trước gương
hoặc là selfie. Với iPhone thì sẽ cần dùng Snapchat, còn nếu mà các điện thoại Android thì sẽ có thể selfie trực tiếp bằng cam thường của máy luôn. Mỗi một màu thì sẽ mang một cái dòng chữ đặc biệt. Dòng chữ này có ý nghĩa gì? Đây chính là những cái câu quote, những cái câu nói mà đã giúp mình rất nhiều mỗi khi mà mình cảm thấy bị xuống tinh thần, muốn bỏ cuộc, muốn từ bỏ. Thì khi mà đọc những cái câu này, với cá nhân mình thôi, mình luôn cảm thấy mạnh mẽ hơn rất là nhiều. Và chính vì thế mình cũng muốn chia sẻ những cái phần động lực này với tất cả mọi người nữa. Mình muốn rằng cái thỏi son Ophelia nó sẽ không chỉ là một cái vật mà bạn sử dụng để tô điểm, làm đẹp hơn cho bản thân, mà nó sẽ như một người bạn tinh thần nữa, sẽ có thể giúp bạn cảm thấy vui hơn, sẽ giúp cho tâm trạng của bạn tốt hơn. Và lý do vì sao mình không in xuôi để mọi người có thể nhìn và đọc được ngay, mà lại phải xoay trước gương, bởi vì khi mà bạn nhìn vào gương thì bạn sẽ thấy hình ảnh phản chiếu của chính bạn. Và nếu lúc đó tâm trạng bạn đang không vui thì bạn sẽ thấy cái nét mặt của bạn rất là buồn, và không ai muốn giữ một cái tâm trạng buồn lâu ngày cả. Vì vậy khi đấy mình mong là những cái dòng này dù rất là ngắn và nó rất là nhỏ xinh này thôi, nhưng mà nó cũng sẽ giúp cho bạn cảm thấy khá hơn được phần nào. Mình tin và mình mong rằng bất cứ khi nào bạn cảm thấy yếu lòng thì những câu nói này sẽ làm cho bạn cảm thấy mạnh mẽ hơn. Vì thế nên nếu bạn nào mà có mua son thì đừng vứt vỏ giấy đi nha. Tất nhiên là mình sẽ luôn cố gắng truyền cái nguồn năng lượng tích cực nhất của mình đến với mọi người. Và khi mà mọi người cầm bé Ophelia trong tay thì mình hy vọng là nó sẽ như là một đại diện của mình, như là kiểu mình đang ở bên cạnh bạn, nhắc nhở bạn là phải vui lên, phải tự tin lên, phải luôn yêu đời. Đấy. Mình nghĩ chắc bây giờ mọi người cũng đã khá tò mò về các màu son trong cái collection, trong bộ sưu tập lần này của Trang rồi. Và phần tiếp theo thì mình sẽ swatch và review, cũng như là nói rõ lý do vì sao mình lại chọn những tông màu đấy nha. Mời mọi người bắt đầu. Trước tiên Trang phải gửi lời cảm ơn siêu chân thành tới các bạn Orange Rocky trên Snapchat. Chính mọi người đã giúp Trang cực kỳ nhiều trong quá trình chọn màu đau đầu đấy. Tất cả những cô bạn đã giúp Trang vào một ngày đẹp trời từ tháng 5 ơi, còn nhớ không? Thật tình là video này mình cũng không biết review thế nào cho không bị chủ quan đây. Sản phẩm của mình chẳng nhẽ lại nói không tốt nhỉ? Bởi màu son trong bộ sưu tập này được Trang lựa chọn theo các tiêu chí. Thứ nhất là phù hợp với nhiều tông da. Thứ hai là đa dạng về phong cách make up. Thứ ba là những tông son mà cá nhân mình sử dụng cực kỳ nhiều. Thứ tư là những gam màu đang rất thịnh hành ở nước ngoài nhưng vẫn còn hơi hiếm ở Việt Nam. Hôm nay Trang thử cả hai kiểu make up nhẹ và make up đậm hơn, phong cách khác nhau một chút để mọi người có thể dễ dàng quan sát màu son với từng kiểu. Đầu tiên thì chúng mình có Focus Here là một tông cam nâu. Nếu chỉ thoa một lớp mỏng thì sẽ thấy sắc cam rõ hơn. Trồng thêm thì tông đất sẽ hiện rõ và đậm hơn chút. Để trao giải màu son phù hợp hàng ngày nhất thì đó là bạn Fall For You này. Đây cũng là tông màu mà Trang rất tâm đắc bởi nó là sự hòa quyện của hồng, nâu và một chút đỏ. Không hẳn là hồng đất nhưng cũng không phải là hồng đỏ. Độ đậm nhạt thì sẽ tùy thuộc vào số lớp son mà bạn thoa lên môi. Một chút lòng môi thì cho vẻ ngoài nhẹ nhàng tươi tắn, và cả môi thì cho một cái nhìn yêu kiều hơn. Fall For You tạm dịch là đổ gục vì em. Đa số các bạn nghe thì đoán ngay là tông son đỏ, nhưng Trang lại chọn cái tên này cho một gam màu pha nhã nhặn thế này vì mình luôn có một hình ảnh tưởng tượng trong đầu là bạn nào dù tông da nào đi chăng nữa thì dùng màu này cũng sẽ rất yêu. Không nhí nhảnh quá nhưng cũng không rực rỡ quá, rất vừa phải. Nói chung là rất yêu. Lý do Trang cho ra đời chất son lì trước bởi đây là chất son mà mình sử dụng nhiều nhất và cũng là kết quả vote áp đảo của các chị em. Hy vọng trong thời gian tới Trang cũng có thể tập trung vào các chất son khác nữa. Mọi người hãy giúp mình bằng cách chia sẻ thật nhiều cảm nghĩ và mong muốn nha. Với phong cách dễ thương cute thì Trang đề cử bé Dreamer, cô nàng mộng mơ. Dreamer là tông hồng tươi có chút xíu đỏ trong đó. Trong tất cả 7 tông màu thì có Focus Here và Dreamer là không làm trắng răng chói lòa như các tông còn lại. Nhưng khi Trang dùng thì cũng không hề thấy bị xỉn màu đi. Tông hồng này nếu nhìn qua mọi người có thể sẽ thấy là bánh bèo quá. Nhưng khi dùng lòng môi hàng ngày, nhất là với các bé còn đang đi học thì lại siêu dễ thương. Chỉ cần son thôi, không cần thêm gì nữa đâu. Dreamer chính là đại diện cho kiểu make up Hàn Quốc dễ thương, cute, muốn nựng.
Ngay sau đó thì là Vibe, một tông nâu có base đỏ Trang cũng rất là thích. Thôi không nói thích nữa vì chắc chắn là thích cặp 7 mà. Với các bạn thích makeup kiểu Tây sexy hơn thì Vibe đã sẵn sàng để làm bạn siêu lòng đây. Ngay khi Trang lộ diện em ý đầu tiên thì rất nhiều bạn đã phấn khích và chấm ngay em này, làm tinh thần mình cũng phấn chấn dạo rực theo. Sắc nâu có đỏ nên da cũng sáng theo luôn. Với tông này khi bạn điều chỉnh từ nhạt đến đậm dần thì sẽ ra được nhiều gam nâu đỏ khác nhau đấy. Bé Nightfall này là kiểu son lì nhưng không lì hoàn toàn mà có một lớp dưỡng nhẹ trong đó. Trang không muốn son sẽ gây cảm giác nặng hay khô môi cho người dùng nên cũng đã quyết định sẽ để độ lì vừa phải để son mềm vừa đủ mà vẫn nhìn lì. Kiểu dạng như là semi matte vậy đó. Khi bạn môi lại không thấy dính nhưng lớp son vẫn giữ cố định không bị trơn trượt. Tuy nhiên Trang vẫn có một vài lưu ý nho nhỏ với các bạn môi khô. Nếu môi bạn có những vảy da chết thì Trang vẫn luôn nghĩ rằng son lì sẽ không phải là một sự lựa chọn thích hợp đâu. Tất nhiên là Trang không thể nào nói rằng cây son này tuyệt vời lắm, dù lì nhưng rất mềm, chế hết được cả da chết, yên tâm đi. Không thể nói như vậy vì bản chất son lì có những đặc điểm riêng của chúng rồi. Vậy nên mọi người cân nhắc ở điểm này nha. Tiếp đến là July Rain, cơn mưa tháng 7. Bởi năm nào vào sinh nhật mình trời cũng đổ mưa ào ào nên đó đã là một phần kỷ niệm gắn liền với mình rồi. Hơn nữa vì sắc cam là màu mình rất yêu thích, gộp hai cái yêu thích lại với nhau và ta-da! Tông cam đỏ gạch với cái tên July Rain ra đời. Giờ mình đã ít sử dụng tông cam tươi hơn nên đã quyết định để một sắc cam pha như thế này lộ diện. July Rain là một tông pha giữa ba màu đỏ, cam và nâu. Đây cũng là tông mà các bạn da ngăm mê nhất trong quá trình Trang test màu thử trong team Ophelia. Mặc dù có sắc cam nhưng lại không làm xỉn da và các bạn ấy cũng không hề cần make up cầu kỳ luôn. Màu son vẫn nổi bật bừng bừng. Chất son càng lì thì thường sẽ càng rít, khô môi hơn nhưng cũng sẽ giữ màu lâu hơn. Nhưng vì Trang đã đưa ra quyết định ưu tiên độ mềm môi hơn cả nên cũng đã phải đánh đổi với thời gian bám màu. Nếu bạn không ăn mà chỉ uống nước thì son sẽ bám nhẹ ra thành nhưng màu vẫn giữ rất tốt. Khi ăn xong nếu là đồ dầu mỡ thì thường màu son sẽ trôi hết và bạn sẽ cần phải dặm lại sau đấy. Thật ra thì mình cũng chưa tìm được loại son thỏi nào mà khi ăn xong màu vẫn còn nguyên si cả. Lúc nào cũng là tình trạng viền môi còn bên trong bay đi mất tiêu. Nếu thoa lòng môi thì màu sẽ giữ khoảng 2-3 tiếng rồi nhạt dần sau đó. Cả môi trồng nhiều lớp hơn thì sẽ để được tới 4-5 tiếng nếu bạn không ăn gì. Cô gái nào cũng cần một màu son đỏ và Trang chọn đỏ lạnh. Lý do à? Cả khuôn mặt sẽ bừng sáng và răng thì như vừa đi bọc xứ về luôn. Cái tên The One bởi vì khi nhìn vào là không lẫn lộn với gam nào khác được cả. Sắc đỏ luôn mang một nét quyền lực riêng mà. Son không có mùi gì cả. Nếu như bạn hít kỹ thì sẽ thấy một mùi kem nhẹ thuần túy. Giá chính thức của mỗi một bé thì sẽ là 250.000 đồng và đây cũng sẽ là phiên bản giới hạn cho sản phẩm đầu tiên này. Trang cũng muốn được nghe thêm chia sẻ từ mọi người để có thể phát triển Ophelia theo hướng chị em mong muốn nhất và cải thiện những thiếu sót ban đầu nữa mà. Bewitch là gam màu cá tính nhất trong bảng. Có thể chị em sẽ ít sử dụng hàng ngày nhưng mùa đông đến gần thì rất nên có một tông burgundy đỏ mận rượu trên giá son đấy. Bewitch mang lại cái nhìn hơi ma mị, sắc sảo. Cái tên Bewitch ra đời cũng là vì ý nghĩa như bị bỏ bùa mê vậy. Nhìn một lần là sẽ thấy thu hút ấn tượng ngay. Đang giận hờn mà thoa màu này nữa thì ai cũng sợ chạy mất dép luôn. Đây cũng là màu thứ 7 trong bộ sưu tập lần này rồi đó mọi người ơi. Mọi người thấy sao? Thấy sao? Khen nha, nhớ khen một tiếng cho Trang vui nha. Khi mà bắt tay vào tạo nên một sản phẩm và nhìn nó từ cái bước chưa có gì cho đến khi hoàn thiện thì mình mới thực sự thấy là để tạo nên một sản phẩm không hề dễ. Và mình vẫn luôn trân trọng những cái cây son mà mình mua, nhưng mình cũng chưa bao giờ có thể tưởng tượng được là có thể tốn đến từng đấy công sức để có thể cho ra đời một cái cây son. Từ trước đến nay thì mình có một cái vấn đề nhỏ về tâm lý, đấy là mình sống hơi bị nội tâm quá. Mình rất là ít khi chia sẻ cái cảm nghĩ của mình với người khác, bởi vì mình luôn có một cái cảm giác là người ta sẽ có thể một lúc nào đấy sẽ làm tổn thương mình, và có thể là người ta không thực sự quý mến mình mà họ chỉ đang dùng những cái lời đấy để làm gì đấy mình về sau thôi. Thì mình bởi vì có những cái chuyện đã xảy ra trong quá khứ rồi, và một phần là mình cũng lớn lên là con một nữa, thế nên là những cái đấy nó đã lớn dần với mình theo thời gian. Và nhiều khi mình cũng muốn cố gắng sửa nhưng mà mình cũng không biết sửa thế nào. Có những lúc mình thực sự quan tâm đến người ta nhưng mà mình lại giữ trong lòng rất là nhiều và mình không nói ra, bởi vì mình nghĩ là chắc là chỉ có mình hiểu là đủ rồi. Vì thế nên mình luôn xây một cái hàng rào xung quanh, một cái bức tường xung quanh mình như kiểu là bảo vệ, một cái bức tường tàng hình để ngăn cách mình với thế giới. Ngay cả việc làm video này cũng vậy, mình muốn kiểm soát 100% để không phải
cần sự hỗ trợ giúp đỡ từ ai hết để mình có thể tự quay video, tự edit rồi tự up, thì sẽ không phải hỏi ý kiến của ai, sẽ không phải nhờ vả ai cái gì đấy. Thì cái việc đấy nó cũng có những cái mặt tốt của nó, nhưng mà nó cũng sẽ có những cái mặt nhược điểm khác. Khi mà mình làm việc một mình thì mãi cái năng suất cũng như là cái mục tiêu của mình nó cũng sẽ chỉ dừng ở đấy mà thôi. Và đúng là nếu mà mình muốn phát triển nhiều hơn thì chắc chắn là mình sẽ cần có một nhóm để cùng giúp đỡ, cùng phát triển và cùng hỗ trợ mình. Cái quá trình mà tạo nên Ophelia đã dạy cho mình những cái bài học đấy. Nếu mà chỉ một mình thôi thì chắc chắn sẽ không bao giờ có thể làm ra được một sản phẩm như thế này cả. Đây là công sức của tất cả những gương mặt này, những người đã cùng đồng hành với mình trong suốt những tháng dài vừa qua, dù là những cái project ngắn hạn hay là dài hạn. Thì đây chính là những người mà đã hỗ trợ mình cho cái dự án này có thể được xuất hiện ngày hôm nay. Nghe cảm giác như là đang lên lễ cho giải ấy, nhưng mà thật sự là như vậy. Bởi vì mình chỉ là một cái nhân tố bé tí xíu thôi. Vì chỉ cần thiếu bất cứ một gương mặt nào thì mọi việc nó cũng sẽ đều bị dang dở giữa chừng ngay lập tức. Và tất nhiên là cả các bạn đang xem nữa. Nếu mà mọi người xem lại video của mình từ những ngày đầu tiên thì sẽ thấy là Trang không hề thoải mái nói trước video lắm đâu. Và giọng nó sẽ nhỏ nhẹ hơn rất là nhiều. Nhưng mà càng ngày thì mình càng cảm nhận được cái tình cảm mọi người dành cho mình. Và mình muốn diễn tả hết mức có thể như là mình ngày thường, để mọi người có thể biết được là Trang trên video và Trang ngoài đời nó cũng không khác nhau lắm. Mình chưa bao giờ tưởng tượng rằng mình có thể cảm nhận được tình cảm chỉ qua mạng mà thôi. Và thật sự thì có những ngày mình rất là buồn, rất là suy sụp. Và mọi người nhắn tin an ủi mình như kiểu là chị em là người thân trong gia đình ấy, chứ không phải là một người lạ và chưa gặp nhau bao giờ đâu. Khi mà đọc những cái dòng đấy, nhiều khi mình cũng không hiểu được là mình đã làm những gì để mà người ta có thể nhắn tin tình cảm đến mức như vậy. Mình chỉ muốn nói là mình cảm ơn mọi người rất là nhiều thôi, và mình không muốn khóc đâu. Và sản phẩm này ra đời cũng là để dành cho các bạn, những người mà đã luôn theo dõi, đã luôn ủng hộ động viên Trang trong từng video, trong từng cái ảnh. Có lẽ cảm nhận mọi người như là bạn bè rồi, nên là mình đang nói bắt đầu lung tung lên. 2 năm trở lại đây có lẽ là 2 năm mà biến động, thay đổi nhiều nhất trong cuộc đời của mình từ trước đến nay. Chưa bao giờ mà mình lại có một gia đình lớn đến như vậy, để có thể chia sẻ tất tần tật mọi thứ và cảm thấy thoải mái khi mà được trò chuyện và được lắng nghe, được mọi người kêu nhớ khi mà không ra video, được mọi người gửi yêu cầu về những chủ đề mà thậm chí mình còn chưa bao giờ thử. Rồi đến những cái chia sẻ rất là đời thường từ những bạn mà nhận được học bổng du học, rồi có bạn trai, rồi là đang theo đuổi một crush nào đó, hay là bị rơi thỏi son. Thì giả sử bây giờ mà mình có khả năng phân thân thì chắc chắn mình sẽ làm để đi ôm mỗi người một cái thật là chặt. Mình rất cảm ơn mọi người đã luôn ở bên cạnh ủng hộ mình, đã luôn tạo cho mình một nguồn động lực vô cùng lớn, đã có thể cùng chia sẻ niềm vui với nhau trong những cột mốc mà Trang trải qua. Và mình cũng hy vọng là mình có thể làm điều tương tự như vậy với bạn. Mình mong là khi mà xem video của mình thì bạn sẽ cảm thấy vui hơn, phấn chấn hơn, và có một cái nguồn cảm hứng nào đấy được sinh ra chẳng hạn. Thì như vậy thôi mình cũng đã rất là vui rồi. Và mình yêu mọi người. Và mình mong mọi người cũng sẽ đón nhận bé Ophelia vào lòng nha. Mọi ý kiến đóng góp, chia sẻ của mọi người đều rất là quý giá đối với mình. Và mình tin rằng bạn sẽ giúp mình hoàn thiện sản phẩm hơn nữa, và để có thể cho ra đời những cái sản phẩm chất lượng nhất, đặc biệt là với các cô gái Việt Nam. Bé Nightfall này sẽ xuất hiện vào lúc 10 giờ tối tính theo giờ Việt Nam tại trang web ophelia.vn. Và các bạn ở Mỹ hay là ở nước ngoài thì cũng đừng lo, bởi vì sản phẩm son này của Trang cũng sẽ được ship toàn thế giới. Và trang web dành cho các bạn ở Mỹ cũng như là các nước khác là opheliacosmetics.com. Và nếu bạn nào có sở hữu trong tay thì nhớ là phải selfie với cái mặt khuất này để cho Trang thấy nha. Và chắc chắn là phải sử dụng hashtag Trang Makeup cũng như là Ophelia để Trang có thể nhìn thấy và ấn like nha. Ok, có lẽ là Trang sẽ dừng video tại đây. Nói nhiều quá có khi mọi người lăn ra khó hết rồi. Mình cảm ơn mọi người rất nhiều. Cảm ơn mọi người một lần nữa. Không đủ đâu, nhưng mà tôi cứ cố cảm ơn được câu nào thì cảm ơn thôi. Và mình chúc mọi người sẽ luôn vui vẻ, giữ sức khỏe thật tốt, luôn tươi cười, tràn trề năng lượng và thuận lợi với tất cả mọi việc nha. Mình yêu mọi người rất là nhiều. Bye bye.